Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến những tập tiếp theo của Tuyệt thế đường môn, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đã thành công sáng tạo ra một vũ hồn dung hợp kỵ mới. Vũ hồn dung hợp kỵ thứ hai của bọn họ là kết quả của sự kết hợp đồng thời hai vũ hồn Băng Bích Đế Hoàng Hạt và Hạo Thiên Chùy. Không thể nghi ngờ, hai vũ hồn này đều thiên về tiến công, là phá hoại trong phá hoại. Cái thứ nhất là một trong tam đại thiên vương vùng cực Bắc, vũ hồn cực hạn thuộc tính băng. Cái còn lại là vũ hồn từng có một thời đứng đầu thiên hạ. Cả hai kết hợp với nhau thì chỉ có thể sinh ra một kỹ năng có tác dụng phá hoại vô cùng khủng bố. Vũ hồn dung hợp kỵ thứ hai này cũng đã được Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đặt cho một cái tên rất hay, gọi là băng giá trong nóng bỏng, Thiên Đế Chùy. Vũ hồn băng đế có thuộc tính băng cực hạn làm chủ đạo, mang theo lực phá hoại kinh khủng, phối hợp với Hạo Thiên Chùy với lực phá hoại nghiêng về sức mạnh, quả là một sự phối hợp hoàn mỹ. Khi thi triển ra vũ hồn dung hợp kỹ này, ảo ảnh trưởng thành của Hoắc Vũ Hạo đã xuất hiện trong tích tắc, có thể nói đó là hình ảnh phá vỡ không gian xuất hiện. Lực phá hoại từ kỹ năng này mạnh gấp mấy lần thực lực thật sự của Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông. Đây cũng là lý do vì sao Chu Y dám cho hai người bọn họ lên thi đấu ở trận bán kết thay vì là Giang Nam Nam và Hòa Thái Đầu. Sự thật chứng minh quyết định của Chu lão sư vô cùng chính xác. Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông, hai vũ hồn dung hợp kỹ đã mang đến tác dụng quan trọng cho trận đấu này. Cho dù tinh thần tham chắc của Hoắc Vũ Hạo bị ảnh hưởng mà suy yếu thì trận chiến này hắn vẫn tỏa sáng. Bởi vì sau khi thi triển ra kỹ năng này, bọn họ đã giúp Sử Lai Khắc phá vỡ hồn kỹ thứ tư mang tên Tinh Chi Thủ Hộ của công chúa Cửu Cửu, đồng thời cũng đập tan chiếc lồng giam với lực phòng ngự tuyệt đối. Hai hành động này nối tiếp nhau khiến cục diện hoàn toàn thay đổi và tan rã luôn chiến lược lẫn chiến thuật của phía Học viện Tinh La. Nên biết rằng Tinh Chi Thủ Hộ bề ngoài chỉ là hồn kỹ từ hồn hoàn thứ tư của công chúa Cửu Cửu, nhưng thực tế không phải muốn là có thể sử dụng. Vũ hồn tinh quang mạnh hơn những vũ hồn bình thường rất nhiều. Người có vũ hồn ấy cũng có thiên phú cực cao, nhưng đồng thời khi tu luyện phải trả cái giá rất đắt. Tương truyền rằng hồn sư có vũ hồn tinh quang chỉ có thể tu luyện vào ban đêm, vì họ nhất định phải hấp thu năng lượng từ các vì sao trên trời để tăng cường tu vi cho mình. Hơn nữa, những hồn kỹ muốn thi triển phải thông qua năng lượng hấp thu ấy mới có thể sử dụng. Trong đó, kỹ năng cần hấp thu lâu nhất cũng chính là Tinh Chi Thủ Hộ. 18 viên thủy tinh sáng như ánh sao trên vương miện của Cửu Cửu cần 18 ngày không ngừng hấp thu năng lượng mới hoàn thành. Nương theo đó, uy lực của Tinh Chi Thủ Hộ sẽ tăng lên. Có thể nói, đây là một kỹ năng vô cùng hiếm thấy vì nó không phụ thuộc vào năm tuổi của hồn hoàn, nhưng điểm yếu lại cực kỳ rõ ràng, một lần sử dụng phải cần ít nhất 18 ngày sau mới lại sử dụng tiếp được. Đây cũng là lý do tại sao Tinh Chi Thủ Hộ có lực phòng ngự kinh khủng như vậy. Chẳng những nó có thể sử dụng trên một phạm vi lớn, mà với tu vi của công chúa Cửu Cửu đây, uy lực của kỹ năng này kích phát ra còn muốn mạnh hơn một chiến hồn sư hệ phòng ngự cấp bậc hồn đế nữa. Với nguyên nhân ấy, công chúa Cửu Cửu và hoàng đế Tinh La mới tự tin vào chiến thắng như vậy. Thế nhưng họ lại không ngờ được lần này lại thua dưới tay Học viện Sử Lai Khắc. Tuy nhiên, mấu chốt vấn đề trong chiến thắng lần này mà Sử Lai Khắc đạt được là nhờ vào Y Lai Khắc Tư. Bởi vì trong trận chiến ấy, ông cũng hiện thân chỉ điểm cho Hoắc Vũ Hạo. Năng lực của công chúa Cửu Cửu chính là tinh lực, mà căn nguyên của tinh lực lại là ánh sáng. Bởi thế, vũ hồn dung hợp kỹ Hoàng Kim Lộ xuất phát từ nguyên tố ánh sáng kết hợp với nguyên tố tinh thần của Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông là bước đầu tiên làm mọi thứ tan rã. Khi Tinh Chi Thủ Hộ bị suy yếu, cũng chính là lúc một kỹ năng có lực phá hoại cực mạnh để triệt tiêu nó, và đó cũng là lúc băng giá trong nóng bỏng, Thiên Đế Chùy thể hiện ra uy lực của mình. Sau khi thi triển ra kỹ năng này, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đều bị tiêu hao lượng lớn hồn lực, dẫn đến suy yếu mà ngất đi. Nếu không phải Y Lai Khắc Tư nhắc nhở, Hoắc Vũ Hạo e là không thể nào dám thử thi triển liền lúc hai vũ hồn dung hợp kỹ như vậy, vì nếu thất bại, tính mạng hắn sẽ bị ảnh hưởng. Trong thời gian thi triển vũ hồn dung hợp kỹ cũng tương đương với việc dung hợp vũ hồn lẫn hồn lực giữa hai người. Nếu có thể dung hợp hoàn mỹ thì sẽ phóng thích được một kỹ năng biến dị. Tuy nhiên, trong quá trình này phải cần một người làm chủ đạo. Không thể nghi ngờ, cả Hoàng Kim Lộ lẫn hồn kỹ thứ hai của hai người đều do Hoắc Vũ Hạo làm chủ, cho nên cái hắn phải chịu đựng sẽ nhiều hơn Vương Đông. Sau khi phụ thêm hồn cốt của Băng Bích Đế Hoàng Hạt, cơ thể hắn mỗi lần sử dụng Hoàng Kim Lộ đã không chịu khổ nhiều quá. Đến khi sử dụng đến vũ hồn dung hợp kỹ thứ hai thì hắn và Vương Đông đều đã đến cực hạn. Mặc dù chiến đấu sau đó vẫn còn tiếp tục, nhưng không thể phủ nhận, từ khi hai người ngã xuống thì cục diện rối rắm của Học viện Sử Lai Khắc mới được gỡ bỏ. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.